Cô em gái nhà bên từ nhỏ đã ghét tôi. Lúc nhỏ, mẹ cô ấy bỏ đi. Mọi người đều mắng cô ấy là đồ ăn mày. Tôi cho cô ấy kẹo, chơi đồ hàng cùng cô ấy lại xa lánh, không muốn tiếp xúc với tôi gặp lại cô ấy trong một buổi xem mắt. Cô ấy trút thuốc mê, trói tôi trên giường, nói rằng thích tôi, yêu tỏ tình với tôi suốt 7 ngày 7 đêm. Trước khi tôi kiệt sức mà tôi đã nhìn thấy gương mặt điên cuồng mà bi thương của cô ấy. Tại sao em không thể làm em gái của anh? Em ngưỡng mộ anh lắm. Để em làm vợ anh, có được không? Tôi đau đớn nhắm mắt lại. Khi tỉnh dậy, tôi đã quay về mùa hè năm ấy. Lúc này, bạn 18 tuổi, đang ngồi trên giường thở dài. Ngoài cửa vọng vào tiếng khóc của một cô bé, khiến tâm trạng bạn bực bội. Đây là 2 ngày sau khi bạn trọng sinh. Là bữa đòn thứ 5 của Lâm Tiểu Khê rồi. Mẹ trong bếp khẽ lẩm bẩm, đúng là nghiệp chướng. Cô bé đáng yêu như vậy mà ngày nào cũng bị đánh. Nói rồi liền sai bạn đi mua thức ăn. Lúc nhận tiền, bạn liếc mẹ một cái. Đáng yêu thì có ích gì? Đáng yêu như vậy, lớn lên chẳng phải đã lấy mạng con trai cưng của mẹ sao? Mua thức ăn xong, bạn định mua một cây xúc xích nướng tự thưởng, nhưng vì thiếu tiền, đành phải mua một cây kẹo bông gòn mà đứa trẻ nào cũng thích. Bạn liếm một miếng, thấy vị cũng không tệ. Vừa ngẩng đầu lên, bạn liền phát hiện cô bé lấm lem ở cách đó không xa, và dường như cô ấy cũng đã thấy bạn. Khoảnh khắc 4 mắt nhìn nhau, bạn thấy rõ trong mắt sự căm hận không hề che giấu. Trong phút chốc, bạn toát mồ hôi lạnh. Kiếp trước, chỉ vì đi xem mắt, uống phải một ly trà mê ngủ, tỉnh dậy đã bị cô ấy trói trong nhà trọ, bị hành hạ suốt mấy ngày mấy đêm. Bạn chỉ nhớ lúc cuối, cô ấy cắt cổ tay. Nằm trong lòng bạn cười lớn. Anh ơi, anh mãi mãi thuộc về em rồi. Sẽ không đi xem mắt với người khác nữa, đúng không? Kiếp sau, chúng ta lại ở bên nhau nhé. Cảm giác sợ hãi quen thuộc lan khắp cơ thể, đầu óc bạn trống rỗng, vô thức đưa cây kẹo bông gòn qua. Em ăn không? Cô bé bị hành động tốt bụng đột ngột của bạn làm cho ngỡ ngàng, ngây người tại chỗ, trông có chút ngốc nghếch. Sau một lúc do dự, cô bé đưa bàn tay nhỏ đầy sẹo ra, cẩn thận nhận lấy cây kẹo bông. Trên gương mặt lấm lem cũng nở một nụ cười ngọt ngào. Cảm ơn anh. Giây đó, bạn cảm thấy tim mình lỡ mất mấy nhịp. Hoan hồn lại chỉ muốn tự tát cho mình 2 cái. Sao lại suýt chút nữa bị lừa rồi? Lúc Lâm Tiểu Khê đang cắn kẹo, bạn vội vàng chạy về nhà. Quay đầu lại thì phát hiện có một cái đuôi nhỏ bám theo. Cô bé mở to đôi mắt sáng ngời, rụt rè đưa cây kẹo bông về phía bạn. Anh ơi, anh còn ăn không? Em mới ăn một chút thôi. Anh ăn bên này này. Tay em không bẩn đâu. Vẻ đáng thương nhưng lại dễ thương chết người đó khiến bạn ngẩn người. Bạn thật sự không hiểu nổi, một cô bé mềm mại dễ thương sau như vậy, sao lại trở thành một Yandy điên cuồng như thế? Bạn vừa định mở miệng từ chối, mẹ từ đâu vụt ra tát một cái vào đầu bạn. Mày muốn chết à? Còn giành kẹo bông của em gái nữa. Bạn xoa đầu, chưa kịp giải thích, Lâm Tiểu Khê đã bị mẹ xuất hiện đột ngột làm cho giật mình, cả người lăn xuống cầu thang. Mẹ sợ hết hồn, vội vàng xuống lầu đỡ cô bé dậy, liên tục hỏi mấy câu, đau ở đâu, có khó chịu chỗ nào không? Chỉ nhìn chăm chăm cây kẹo bông đã bẩn dưới đất, bĩu môi, cố nén nước mắt đang trực trào. Mẹ đau lòng chết đi được, dùng giọng điệu dịu dàng mà cả hai kết bạn chưa từng nghe thấy. An ủi, Tiểu Khê, con không sao chứ? Dì đưa con đi khám bác sĩ nhé. Lâm Tiểu Khê lại rùng mình, lắc đầu như chống bỏi. Con không đi đâu, con không có tiền. Họ sẽ tìm bố con. Tin được rồi thì khỏi phải nói, lại là một trận đòn. Mẹ im lặng một lúc, dường như đã quyết định điều gì. Bé Lâm Tiểu Khê đi vào nhà. Lâm Tiểu Khê lại cứ ngây ngốc nhìn bạn. Bạn theo bản năng có chút sợ hãi, làm mặt quỷ trêu lại cô bé. Không biết có phải ảo giác không? Bạn thấy trong đôi mắt đẫm lệ của cô bé ánh lên vài phần ý cười. Về đến nhà, việc đầu tiên bạn làm là phủi sạch quan hệ. Kẹo là con mua. Con mới ăn một miếng thôi. Lâm Tiểu Khê như bị sốc, bật dậy, vội vàng lắp bắp xin lỗi. Xin lỗi. Sau này, em không dám ăn nữa. Mẹ thấy vậy liền vội vàng dỗ dành. Lúc này, bạn nhìn mẹ đang tỏ vẻ đau lòng, quỷ chọc cười Lâm Tiểu Khê. Tâm trạng có chút phức tạp. Còn nhớ trước kia bố mẹ cũng từng thăm dò hỏi bạn, muốn đón Lâm Tiểu Khê về làm em gái bạn. Lúc đó bạn rất chê bai, cảm thấy cô bé lấm lem bẩn thỉu. Các bạn trong trường đều không chơi với cô bé. Bạn cũng không muốn. Khi bố mẹ dắt cô bé đến cửa, bạn còn khóc lóc om sòm, tỏ vẻ không đồng ý. Bạn thở dài một hơi, chả trách lúc bị trói trên giường, Lâm Tiểu Khê đã khóc và nói, tại sao em không thể làm em gái của anh? Em ngưỡng mộ anh lắm. Để em làm vợ anh, có được không? Cũng xem như là người một nhà rồi. Một cảm giác tội lỗi tràn ngập cơ thể.
Bạn quay người về phòng, lấy ra đồ ăn vặt cất giữ bấy lâu. Cô nén nỗi sợ, xé bao bì và đưa qua. Vậy em ăn chút gì đi. Lát nữa mẹ anh nấu cơm xong ngay. Lâm Tiểu Khê không nhận, chỉ ngây ngốc nhìn bạn. Mẹ thấy vậy liền nhận từ tay bạn rồi đưa thẳng cho cô bé. Sau đó kéo bạn về phòng, nhìn bạn rất nghiêm túc. Con có thích có em gái không? Bạn không nghĩ ngợi gì mà lắc đầu. Thích cô ta thật sự là toi mạng đó. Mẹ ngẩn ra một lúc, sau đó đổi cách hỏi khác. Bạn biết rõ mẹ muốn nói gì. Kiếp trước vì sự từ chối của bạn mà dẫn đến kết cục đó. Lần này, liệu có nên để bi kịch tiếp diễn không? Nói cho cùng, Lâm Tiểu Khê bây giờ chỉ là một cô bé, chỉ cần một cú đấm chắc sẽ khóc rất lâu. Bạn tưởng tượng mà suýt bật cười, sau đó nhìn mẹ. Mẹ có phải muốn nhận nuôi em ấy không? Nhưng em ấy có bố mà. Ôi, không sao đâu. Bố của Tiểu Khê thường xuyên không có nhà. Đến nhà mình, con lại có bạn. Và bóng dáng nhỏ bé kia. Tình hình nhà Lâm Tiểu Khê bạn đương nhiên biết rõ. Ông bố nghiện rượu, bà mẹ bỏ trốn. Sống sót được là nhờ ăn cơm trăm nhà của hàng xóm. Dù đáng thương đến mấy cũng không ai dám nhận nuôi. Trước đây có người đã thử. Kết quả là bố cô bé báo cảnh sát tội buôn người. Khi cảnh sát đi rồi, ông ta còn ném rác trước cửa nhà hàng xóm. Đập chai bia. Bạn thở dài rồi cuối cùng cũng gật đầu. Mẹ lập tức vui mừng thưởng cho bạn một khoản tiền khổng lồ 10 tệ. Sau đó dẫn Lâm Tiểu Khê về nhà lấy quần áo. Lâm Tiểu Khê mặt tái mét, tưởng mình sắp bị đuổi đi. Nhìn bạn đầy đáng thương. Mẹ thấy vậy, liền kéo bạn theo cùng giải thích cho Lâm Tiểu Khê. Nghe xong, mắt cô bé sáng lên, rụt rè đưa tay kéo vạt áo bạn. Nói nhỏ nhưng rất nghiêm túc, anh ơi. Tay em không bẩn đâu. Bạn liếc nhìn cô bé lại cười tươi tét lấy lòng bạn như một con mèo con. Lúc mở cửa, phòng khách bừa bộn. Trên sàn còn có vết máu rõ ràng. Cảm nhận được bàn tay nhỏ đang nắm chặt vạt áo mình, bạn định an ủi vài câu. Quay đầu lại, bạn bất ngờ thấy vẻ lạnh lùng và chế giễu trên mặt Lâm Tiểu Khê. Biểu cảm quen thuộc này, trong một khoảnh khắc khiến bạn như rơi xuống hầm băng. Chẳng lẽ lúc này cô bé đã lệch lạc rồi? Đây là dẫn sói vào nhà sao? Nhưng bạn chưa kịp nghĩ kỹ, quần áo của Lâm Tiểu Khê đã được đóng gói xong. Quần áo của cô bé vốn không nhiều, hơn nữa đa phần không vừa người. Kể từ khi mẹ cô bé bỏ đi, cô bé chưa bao giờ có quần áo mới. Mẹ không kìm được lòng thương, dì mua cho con đồ mới nhé. Thời gian này con cứ ở nhà dì. Khi nào bố con về, con sẽ quay về. Con sẽ không để ông ấy phát hiện đâu. Lâm Tiểu Khê ngoan ngoãn trả lời, khiến mẹ càng thêm đau lòng. Buổi tối, bố bạn, một bác sĩ, xử lý vết thương cho Lâm Tiểu Khê. Trên người cô bé có rất nhiều vết thương lớn nhỏ. Điều may mắn duy nhất là không bị thương vào xương. Nước mắt mẹ trực trào. Lâm Tiểu Khê lại cười an ủi, con biết phải cuộn cho người lại, để không bị đánh vào đầu và xương. Giọng nói non nớt nhưng kiên cường đó khiến cả nhà vỡ oa trong một giây. Tối hôm đó của bạn đều được cắp vào bát quả Lâm Tiểu Khê. Bạn chỉ biết nhìn đăm đăm. Lâm Tiểu Khê lại lén gắp hết đùi gà vào bát bạn. Anh ơi, ăn đi. Bạn không do dự nhiều mà gắp lại. Em cũng ăn đi. Nhìn cô bé trước mặt chỉ cần ăn một bữa cơm là đã mãn nguyện đến mức mắt lấp lánh như sao. Hai cảm xúc phức tạp, thương hại và sợ hãi khiến bạn không ngừng giằng xé. Tuy nhiên, chẳng bao lâu sau bạn đã la lớn. Mẹ lại đề nghị tối nay Lâm Tiểu Khê ngủ cùng bạn. Bạn thà chết không theo. Mẹ thì nói chỉ cần chịu một đêm thôi, mai sẽ mua một cái giường tầng. Đúng lúc này, bạn nghĩ đến sự bất thường của Lâm Tiểu Khê ban ngày. Để quan sát xem đối phương có lệch lạc không, bạn cuối cùng đã chọn thỏa hiệp. Và bạn vừa nói xong, Lâm Tiểu Khê đã ngoan ngoãn đi đến bên bạn. Hi hi. Em ngủ không có cưa quậy đâu. Mẹ cũng về ngủ đi. Bạn không nói gì, trực tiếp nằm xuống giường. Tối nay bạn chuẩn bị thức trắng đêm. Sau khi Lâm Tiểu Khê lên giường, cũng hiểu chuyện nằm ở mét xa nhất. Nhưng Lâm Tiểu Khê chỉ vừa khẽ trở mình, bạn đã sợ đến mức lăn thẳng xuống đất. Cảm giác sợ hãi ăn sâu vào xương tủy đó khiến cơ thể bạn phản xạ có điều kiện. Anh ơi, anh có sao không? Bạn lại cảnh giác nhìn cô bé. Vừa rồi em làm gì vậy? Lưng em vừa đau vừa ngứa. Em muốn trở mình. Em không động nữa đâu. Lâm Tiểu Khê tự trách cúi đầu. Còn bạn quan sát kỹ cô bé đang cẩn thận trước mặt. Gương mặt đó dù bị thương cũng không thể che đi vẻ đáng yêu, khiến bạn có chút buồn lòng. Người xinh đẹp như vậy sao có thể giết bạn được chứ? Bạn cố gắng thuyết phục bản thân. Lâm Tiểu Khê bây giờ và cô gái điên cuồng kia là hai người khác nhau. Nhưng trái tim lại cứ âm ỉ đau, không nghe lời. Em có thể ngủ dưới đất. Trước đây ở nhà em cũng ngủ ở ban công. Anh ơi, để em ngủ dưới đất nhé. Lâm Tiểu Khê cúi đầu nhìn bạn đáng thương. Giọng nói cũng ngày một nhỏ dần. Còn bạn, sau khi cắn răng quyết định,
đã vỗ vỗ lên giường. Đừng nói nữa, ngủ chung đi. Thấy Lâm Tiểu Khê còn định nói gì đó, nhanh lên đi. Nói cho mà biết, anh buồn ngủ lắm rồi. Nghe vậy, Lâm Tiểu Khê cuối cùng cũng rón rén trèo lên giường, cuộn tròn ở một góc. Bạn quay lưng về phía cô bé, khẽ ngân nga bài hát kinh điển đêm nay không ngủ. Nhưng chẳng bao lâu đã ngủ say. Bạn đã đánh giá quá cao cơ thể này của mình. Còn Lâm Tiểu Khê, người vẫn không dám động đậy. Nghe thấy tiếng thở đều của bạn, từ từ dịch lại gần bạn. Vẻ phức tạp trong ánh mắt, hoàn toàn không giống một cô bé ở độ tuổi này. Anh ơi! Lâm Tiểu Khê ngây ngốc nhìn gò má bạn lúc ngủ say. Cô bé có một bí mật nhỏ không ai biết. Cô bé từ nhỏ đã rất ngưỡng mộ bạn có một người mẹ tuy hay cãi nhau mua cho bạn mọi thứ, ngưỡng mộ bạn có một người bố cõng bạn trên vai, mua đủ thứ ngon, ngưỡng mộ bạn có rất nhiều bạn bè ở trường, ai cũng thích bạn. Cô bé có chút ghen tị với những người có thể ở bên bạn, bởi vì cô bé cũng rất thích bạn. Cô bé vẫn luôn nhớ lúc nhỏ bạn cũng đã chia kẹo cho cô, dắt tay cô đi đắp người tuyết chơi tuyết, lúc chơi đồ hàng đã để cô đóng vai cô dâu. Chỉ là tất cả đã thay đổi sau khi mẹ cô bé rời đi. Sự tự ti khiến cô bé không muốn, hay nói đúng hơn là không dám lại gần như một mặt trời nhỏ. Còn cô bé là con sâu bọ bị người ta khinh bỉ trong góc tối. Chỉ cần lén nhìn bạn thêm một chút là đã cảm thấy rất ấm áp. Đôi khi cô bé cũng không kìm được mà nghĩ, giá như mình là người một nhà với bạn thì tốt biết mấy. Nhưng cô bé chưa bao giờ dám mơ tưởng sẽ thực sự được đưa vào ngôi nhà này. Bây giờ, nằm chung giường với bạn, khiến cô bé không phân biệt được đây là mơ hay thực. Cô bé sợ rằng mình đang có một giấc mơ dài, chỉ cần qua đêm là sẽ tỉnh lại. Cô bé sợ hãi đưa bàn tay đầy sẹo ra, muốn chạm vào gương mặt của mặt trời nhỏ để cho mình một chút dũng khí, nhưng lại cảm thấy mình cuối cùng chỉ dám cách lớp áo, nhẹ nhàng chọc vào bụng bạn một cái. Hi hi, anh ơi, nhiều thịt quá. Cái tay này, cảm giác chân thực đó, khiến gương mặt cô bé nở nụ cười tựa thiên thần. Tuy nhiên, ngay sau đó, bạn trở mình một cái, đè lên người cô bé. Trong phút chốc, mặt Lâm Tiểu Khê đỏ bừng. Cơn đau từ vết thương cùng với sức nặng trên người, khiến cô bé không thở nổi. Nhưng vì sợ bạn tỉnh dậy, cô bé vẫn cắn răng không nhúc. Thế nhưng, một giây sau bạn lại đột ngột ôm chặt lấy cô, giống như ôm gối vậy. Lâm Tiểu Khê sững sờ. Lần cuối có người ôm cô bé ngủ là khi mẹ còn ở đây. Cảm nhận hơi ấm truyền đến từ cơ thể bạn. Cô bé tựa đầu vào ngực, ôm chặt lấy bạn. Chúc ngủ ngon anh. Giây phút này, cô bé cảm thấy mình như cô bé trong đêm đông giá lạnh. Dù cho hơi ấm này ngắn ngủi và chết chóc, dù cho không có ngày mai, cô bé cũng quyết không buông tay. Sáng sớm cuối tuần, bạn đang ngủ say thì bị một cái tát đánh thức. Mày muốn chết à? Em gái sắp bị mày đè bẹp rồi kìa. Đè cái gì mà đè? Tôi làm gì có em gái. Trong cơn mơ màng, bạn nghe thấy giọng nói quen thuộc. Không sao đâu gì ạ. Chắc là anh sợ em lạnh thôi. Bạn giật mình tỉnh dậy, hoảng hốt sờ soạng khắp người, xác nhận không có dây chói mới thở phào. Ngẩng đầu lên, thấy mặt Lâm Tiểu Khê đỏ ửng. Lúc này bạn mới nhớ ra, tối qua nằm mơ ôm một cái gối ôm một cảm giác cực đã. Chẳng lẽ chính là cô bé sao? Mẹ trừng mắt nhìn bạn một cái, cẩn thận kiểm tra vết thương của Lâm Tiểu Khê, ánh mắt mới dịu lại. Bạn cũng thở phào nhẹ nhõm, nhìn cô bé với vẻ hơi hung dữ. Trời nóng như thế này, em không biết kêu anh dậy hay để anh ra à? Lâm Tiểu Khê chỉ cười ngây ngô với bạn. Hi hi hi, nhưng mà anh ôm em ngủ. Em không gặp ác mộng. Cảm ơn anh. Bỗng nhiên bạn sững người, mặt cũng hơi đỏ lên. Vậy cũng không được. Lần sau nhớ gọi anh dậy. Vâng ạ, anh. Còn có lần sau nữa sao? Lâm Tiểu Khê ngọt ngào nhìn bạn. Bạn không muốn nói chuyện, quay đi ôm ngực bắt đầu tự kiểm điểm. Chết tiệt. Cô nàng biến thái này lúc nhỏ thật sự có chút đáng yêu. Không được. Nó chỉ là ngứa da thôi, muốn bị dây thừng trói lại thôi. Ăn cơm xong, bố mẹ dẫn Lâm Tiểu Khê ra ngoài mua sắm. Bạn ở nhà cắm đầu làm bài tập hè. Khi ba người về nhà, Lâm Tiểu Khê lén lút đến gần bạn, len lén nhét một viên kẹo vào lòng bàn tay bạn. Anh ơi, em giấu đi đó, nên họ không biết đâu. Cô bé mở to mắt mong chờ nhìn bạn. Bạn vỗ vỗ vào cái não trái không yên phận của mình, lẩm bẩm mấy lần nó là đồ biến thái nhỏ. Nó là đồ biến thái nhỏ, sau đó bóc vỏ kẹo, nhanh chóng đút vào miệng cô nàng biến thái. Con nít mới thích ăn mấy thứ này. Bạn tỏ vẻ khinh thường, chỉ là giọng nói quá lớn đã thu hút mẹ. Tiểu Quyền, có phải con lại ăn vụng không? Răng không cần nữa à? Mẹ hùng hổ đi về phía bạn. Lâm Tiểu Khê lại vụt ra chắn trước mặt bạn. Dì ơi, không phải anh, là con. Mẹ ngẩn ra.
Nhìn cái má phồng lên của Lâm Tiểu Khê, rồi lại kỳ lạ liếc nhìn bạn. Bà rõ ràng thấy Lâm Tiểu Khê đưa kẹo cho bạn. Ngay cả viên kẹo hay cãi nhau cũng không ăn. Bạn có chút bất lực, con không thích ăn kẹo nữa. Con đâu phải con nít. Và bạn vừa nói xong, Lâm Tiểu Khê đã ngoan ngoãn gật đầu theo. Vâng, anh ấy rất ngoan. Anh ấy không ăn. Bạn nhìn cô bé với ánh mắt phức tạp. Buổi chiều, bố mẹ có việc bận, dẫn bạn làm bài tập cho tốt. Lâm Tiểu Khê ngoan ngoãn ngồi bên cạnh soạn bài. Cô bé học rất giỏi, bài tập cũng đã làm xong từ sớm. Bạn thấy cô bé cẩn thận, không gây ra tiếng động nào. Liền thở dài một hơi đầy ưu tư. Quả nhiên hiểu chuyện quá sớm chưa chắc đã là điều tốt. Lâm Tiểu Khê lại quay đầu chớp mắt với bạn. Anh ơi, có phải anh muốn xem tivi không? Vậy chúng ta xem lén một lúc nhé. Em sẽ không nói cho dì biết đâu. Em đi lấy dưa hấu cho anh nhé. Nhìn cô bé trước mặt luôn miệng gọi anh ơi. Có một khoảnh khắc, bạn cảm thấy có một cô em gái như vậy cũng thật tốt. Bạn đột nhiên có chút hứng khởi. Ăn dưa hấu gì chứ? Chúng ta đi ăn kem què. Vừa ăn vừa xem tivi. Mới gọi là đã. Tối, mẹ về nhà, mặt xa sầm. Bạn đã chuẩn bị sẵn sàng bị đánh. Nhưng Lâm Tiểu Khê lại đứng thẳng tắp che chắn cho bạn. Dì ơi, là lỗi của con. Là con rủ anh đi chơi. Là Tiểu Khê à? Không sao, lần sau cứ để anh dẫn con ra ngoài chơi. Chỉ là đừng chạy quá xa. Chú ý an toàn. Nghe vậy, Lâm Tiểu Khê lại gật đầu với vẻ mặt nghiêm túc. Giọng điệu trở nên vô cùng nghiêm túc. Dì ơi, con sẽ bảo vệ anh ấy thật tốt. Bạn im lặng. Sự thay đổi thái độ của mẹ. Nhưng sự quan tâm ấm áp của cô nàng biến thái càng làm bạn đau lòng. Nó là trà xanh. Là con bé biến thái đã trói mày. Trà xanh thì sao? Nó rõ ràng chỉ biết thương anh thôi. Não trái và não phải của bạn lại bắt đầu cãi nhau. Cuối cùng quyết định quan sát thêm vài ngày xem sao. Những ngày tiếp theo, Lâm Tiểu Khê như một cái đuôi nhỏ bám lấy bạn. Bất kể bạn muốn ăn gì, làm gì, cô bé đều ủng hộ. Bất kể bạn phạm lỗi gì, cô bé đều sẽ chắn trước mặt mẹ. Anh ấy ngoan lắm. Đều tại con, là lỗi của con. Còn bạn dần dần cũng không còn cứng nhắc như lúc đầu. Sự cảnh giác với cô bé cũng không còn xa cách nữa. Hôm nay là ngày khai giảng. Khi sắp vào cổng trường, bạn đột nhiên phát hiện Lâm Tiểu Khê thường ngày hay bám lấy bạn lại đứng cách rất xa. Bạn cố tình dừng lại chờ cô bé, nhưng lại thấy cô bé cũng cúi đầu đứng yên tại chỗ như đang trốn bạn. Bạn thầm đoán, chắc là cô bé đang tránh mặt. Bạn có chút khó chịu, do dự một chút rồi vẫn đi vào trường trước. Tiểu Quyển đến rồi. Trong lớp, một nhóm con trai chào bạn. Bạn cùng bàn phương viên nhiệt tình dẫn bạn đến chỗ ngồi. Chỉ là bạn vừa đặt cặp sách xuống, bên cạnh đột nhiên vang lên một giọng nói đầy vẻ ghét bỏ. Này này, đi ra chỗ khác. Mày không được ngồi đây. Đồ ăn mày thì nên ngồi ở đống rác. Ngẩng đầu lên, bạn thấy cặp sách của Lâm Tiểu Khê bị ném xuống đất. Cô bé cúi gằm mặt, không thể nhìn rõ biểu cảm trên gương mặt. Mọi người xung quanh hùa theo. Đồ ăn mày, đồ ăn mày. Bạn nhíu mày, càng thêm khó chịu. Lâm Tiểu Khê bây giờ rõ ràng sạch sẽ, tinh xảo như một con búp bê sứ. Lúc này, Lâm Tiểu Khê ngây ngốc nhìn chiếc cặp sách dưới đất, hốc mắt hơi đỏ. Đây là chiếc cặp sách cô bé vô cùng yêu thích. Lúc ở cửa hàng, cô bé đã thích nó từ cái nhìn đầu tiên. Chỉ là sau khi lén nhìn giá tiền thì không dám nhìn nữa. Cô bé cảm thấy chiếc cặp cũ của mình cũng rất tốt. Thế nhưng, sau bữa cơm tối qua, bạn và mẹ đã mang nó đến tặng cô bé. Cô bé ngạc nhiên vô cùng nhưng lại quả quyết từ chối. Dì ơi, con có cặp sách rồi. Con không cần cái này đâu. Mẹ khuyên mấy câu không được. Cuối cùng vẫn là nhờ một câu không lấy thì vứt đi của bạn. Cô bé mới bĩu môi nhận lấy, ôm nó ngủ cả đêm. Đây rõ ràng là báu vật của cô bé, lại bị người ta ném xuống đất. Tất cả mọi người đều nói cô bé bẩn. Trong mắt cô bé lóe lên một tia hung ác, lấy hết can đảm trừng mắt nhìn cô bạn đã ném cặp của mình, chuẩn bị nhặt lại cặp sách. Nhưng có người đã nhặt chiếc cặp lên trước cô bé, vò võ bụi trên đó. Châu Huyên, tớ khuyên cậu đừng quá đáng. Đây vốn dĩ là chỗ của Lâm Tiểu Khê. Hơn nữa, cặp sách này cũng là mới. Lâm Tiểu Khê sững sờ. Cô bé ngây ngốc nhìn bóng lưng của bạn. Cô bé biết rõ hoàn cảnh của mình ở trường. Cô bé chưa bao giờ dám mơ tưởng có ai sẽ bênh vực mình, càng không muốn liên lụy đến bạn. Cô bé muốn gọi tên bạn nhưng lại kìm nén, chỉ có thể thầm thì trong lòng. Anh ơi, anh ngầu quá. Trên người anh như đang phát sáng vậy. Khoảnh khắc bạn đứng ra nói chuyện trong lớp, Lâm Tiểu Khê mắt đỏ hoe, Châu Huyên Huyên thì đỏ mặt. Dường như không ngờ rằng sẽ có người bênh vực Lâm Tiểu Khê. Cô ta vốn dĩ đã không ưa Lâm Tiểu Khê, thường ngày lấm lem thì thôi, hôm nay lại sạch sẽ. Đến cả bạn cùng bàn cũng nói đối cô ta. Cô ta tức không chịu nổi, khân cổ lên muốn cãi. Mới cái gì chứ? Rõ ràng là một đứa ăn mày không ai thèm ngó ngàng. Đúng là mới mà.
Váy của bạn ấy cũng là mới đó. Hôm nay Lâm Tiểu Khê xinh quá, không bẩn chút nào. Thiện ác của trẻ con rất dễ bị ảnh hưởng. Trước đây thấy Lâm Tiểu Khê bẩn thì cô lập. Bây giờ thấy xinh đẹp lại muốn lại gần. Nhưng Châu Huyên Huyên lại tức đến đỏ mặt. Cắn răng mù quáng nói. Một đứa ăn mày như nó lấy đâu ra tiền? Biết đâu là ăn trộm. Mặt bạn tối sầm lại. Bạn trẻ con ở độ tuổi này lại có thể nói dối trắng trợn. Vu khống người khác là ăn trộm. Cậu im đi. Đó là mẹ tớ mua. Cả váy và cặp sách. Có vấn đề gì không? Bạn chắn trước mặt Lâm Tiểu Khê. Đặt cặp sách lên bàn của cô bé. Lâm Tiểu Khê, em ngồi đi, đừng đứng ngay ra đó. Mọi người xung quanh im lặng không dám nói gì. Phương Viên lèn kéo bạn. Nói nhỏ, bảo bạn đừng xen vào. Lâm Tiểu Khê bị cô lập và chế giễu trong lớp này. Cậu ấy lo bạn cũng sẽ bị liên lụy. Lúc này bạn đang rất bực bội. Không chỉ vì chuyện này, mà còn vì bạn nhớ lại bản thân mình trước đây. Cũng là một trong những đứa trẻ con này. Bạn lần đầu tiên không để ý. Phương Viên kéo Lâm Tiểu Khê, bảo cô bé ngồi xuống. Em cứ ngồi đây. Mắt Lâm Tiểu Khê đỏ hoe. Rụt rè liếc trộm bạn một cái, hành động cẩn thận, không dám lại gần đó, khiến bạn có chút khó chịu. Chuyện như thế này, không biết cô bé đã gặp phải bao nhiêu lần. Bạn vừa định nói vài câu lại bị ngắt lời. Nó ngồi đây thì ai ngồi ở đống rác? Một cậu bạn thường chơi thân với Châu Huyên Huyên bắt đầu nói giọng mỉa mai. Vốn dĩ đã không ai muốn ngồi cùng bàn với nó. Chẳng lẽ nó một mình ngồi hai chỗ à? Thích đống rác như vậy? Hay là Hứa Khôn cậu qua đó ngồi đi? Bạn tức không chịu nổi. Mặc kệ bình thường quan hệ với cậu ta cũng không tệ. Hứa Khôn tức giận trừng mắt nhìn bạn. Không khí có chút căng thẳng. May mà cô giáo chủ nhiệm kịp thời cứu nguy. Làm gì đó? Vào lớp rồi. Cô giáo chủ nhiệm hét một tiếng. Tất cả mọi người đều giải tán. Lâm Tiểu Khê ngây ngốc nhìn bạn. Bạn vẫn đứng bên cạnh cô bé, giống như một hiệp sĩ. Thực ra lúc nhỏ, cô bé cũng từng có một hiệp sĩ. Đó là hình dáng của mẹ, sẽ ôm cô bé, bảo vệ cô bé. Từ khi mẹ đi, đã biến thành kỵ sĩ không đầu. Cô bé đã tưởng tượng rất nhiều lần kỵ sĩ không đầu mọc ra một cái đầu để bảo vệ cô. Cho đến hôm nay, hiệp sĩ của cô bé cuối cùng đã có một gương mặt. Là gương mặt của bạn. Ngồi yên đi. Bạn an ủi một câu rồi trở về chỗ ngồi. Có chút lo lắng, liệu có thật sự không ai ngồi cùng bàn với Lâm Tiểu Khê không? Chỉ trong nháy mắt, ta có một cô bạn ngồi xuống cạnh cô bé. Đó là ủy viên tuyên truyền của lớp, cũng là bạn cùng bàn cũ của Châu Huyên Huyên. Nhìn thấy Châu Huyên Huyên tức giận đập bàn liên tục, bạn suýt không nhịn được cười. Còn Lâm Tiểu Khê nhìn bóng lưng của bạn, lén lút cười một cách ngọt ngào. Đây là lần đầu tiên có người bênh vực cô bé ở trường. Cô bé rất vui, nhưng cũng có chút lo lắng khi phát hiện có người ngồi cạnh. Sắc mặt cô bé lập tức lạnh đi. Lâm Tiểu Khê, cậu xinh quá, giống như con búp bê mẹ mua cho tớ vậy. Đối phương tỏ ra rất nhiệt tình, nhưng Lâm Tiểu Khê chỉ lạnh lùng liếc một cái. Ngoài bạn ra, với những người từng bắt nạt mình, cô bé chưa bao giờ tỏ ra dễ chịu. Ngày khai giảng đầu tiên trôi qua rất nhanh. Khi tan học ra khỏi cổng trường, Lâm Tiểu Khê lại bám theo sau bạn không rời một bước. Ngoài sự việc buổi sáng, người trong lớp chia thành mấy nhóm. Một số người vì bạn bênh vực Lâm Tiểu Khê bắt đầu cô lập bạn. Cũng có những người muốn làm bạn với Lâm Tiểu Khê lại tìm đến bạn. Bởi vì nếu tìm cô bé sẽ lạnh lùng, tỏ vẻ không muốn tiếp xúc. Nhưng với bạn, cô bé lại mềm mại ngoan ngoãn. Bạn nói gì cô bé cũng nghe. So sánh như vậy, bạn cũng có vài phần đắc ý. Nhưng bạn cũng biết như vậy không được. Cô bé phải kết bạn. Có rất nhiều người muốn làm bạn với em. Em có thể thử nói chuyện xem sao. Nhưng, có người trong số họ đã từng bắt nạt em. Lâm Tiểu Khê cúi đầu, giải thích với vẻ ấm ức. Nói vậy thì trước đây bạn chưa kịp nói xong. Sau lưng đột nhiên có một lực đẩy mạnh. Bạn chỉ kịp la lên một tiếng chết tiệt, lộn một vòng trên đất. Bạn cố nén đau, gắng gượng đứng dậy. Ở phía không xa, Hứa Khôn và hai đồng bọn nhìn bạn với vẻ đắc ý. Ai bảo mày chơi với Lâm Tiểu Khê? Bọn mày đều là đồ ăn mày. Mẹ kiếp, lũ ác con. Cả hai kiếp cộng lại bạn từng chịu thiệt thòi lớn như vậy. Bạn nghiến răng, chuẩn bị lật ngược tình thế. Ngẩng đầu lên, mắt bạn suýt nữa lòi ra ngoài. Ở phía không xa, Lâm Tiểu Khê đang cầm một viên gạch nhặt được. Gương mặt nhỏ nhắn đầy sát khí. Lâm Tiểu Khê, bạn hét lớn một tiếng. Ba cậu con trai giật mình. Lâm Tiểu Khê lại như không nghe thấy, lao thẳng về phía Hứa Khôn mà ném tới. Bất chấp còn đau trên người, bạn lao lên ôm chầm lấy cô bé, nhưng viên gạch vẫn trúng vào chân Hứa Khôn. May mà nhờ có bạn nên không quá nặng. Hứa Khôn oa một tiếng khóc giống lên. Hai cậu bạn bên cạnh sợ hãi lùi lại. Lâm Tiểu Khê trong lòng bạn không ngừng giãy giụa, cuối cùng vì sức không bằng bạn, liền vùng một cái ném viên gạch ra. Lại một cậu bạn nữa trúng chiêu, qua một tiếng khóc giống lên. Thấy tình hình ngày càng nghiêm trọng, giọng bạn trở nên nghiêm túc. Lâm Tiểu Khê, em muốn bị đuổi học à? Câu nói này như chạm đúng công tắc của cô bé. Lực giãy giụa trong lòng bạn lập tức chậm lại. Còn các cậu nữa, cũng muốn bị đuổi học à? Còn khóc nữa tôi sẽ đi mách cô giáo là các cậu bắt nạt tôi. Vẻ mặt hung dữ của bạn dễ dàng trấn áp được ba cậu bé. Bạn thở phào nhẹ nhõm, dù sao cũng chỉ là học sinh tiểu học. Anh thả ra rồi thì không được động đậy, không thì anh mách mẹ anh đó. Bạn cảnh cáo vài câu. Lâm Tiểu Khê của nhiên thả lỏng tay, cô bé cũng ngoan ngoãn, chỉ là ánh mắt mờ mịt nhìn chằm chằm ba người đối diện, mà không biết rằng Lâm Tiểu Khê lúc này đang lén nắm chặt tay.
thầm ghi nhớ từng người đã bắt nạt bạn hôm nay. Cô bé phải trả thù, hôm nay không được thì ngày mai. Trong lúc bạn không để ý, bạn đi đến trước mặt Hứa Khôn kiểm tra tình hình của cậu ta. Bạn nhìn cái chân hơi sưng đỏ, ấn một cái. Tiểu Quyển. Hứa Khôn giống lên gọi tên bạn. Gọi bố mày làm gì? Bạn hung hăng trừng mắt nhìn cậu ta. Các cậu chưa bị đánh bao giờ à? Giữa đường mà cũng dám đẩy người ta. Tôi đẩy trong ngõ mà. Cậu ta định cãi lại, bạn lập tức ngắt lời. Thế cậu có đẩy tôi không? Chuyện này là do cậu đẩy tôi trước. Cô giáo mà thấy chắc chắn sẽ gọi phụ huynh. Bạn chỉ vào vết thương trên người mình, nhưng Lâm Tiểu Khê cũng ném bọn tôi mà. Các cậu đáng đời. Ai bảo các cậu ngày nào ở trường cũng gọi người ta là đồ ăn mày, còn bắt nạt người ta, bảo người ta ngồi cạnh thùng rác. Bạn dần dần nổi cáu, giọng cũng lớn hơn. Ba cậu nhóc không nói gì nữa. Thấy vậy, trái tim treo lơ lửng của bạn cuối cùng cũng hạ xuống. Nhân lúc còn nóng, bạn liền dạy dỗ một trận. Cuối cùng lại đổi giọng, dịu đi. Thôi được, chuyện hôm nay tôi không nói với cô giáo. Các cậu cũng đừng nói với gia đình. Nếu không đến lúc đó mời phụ huynh chỉ là chuyện nhỏ. Nặng thì có thể bị đuổi học, bị đưa đi cải tạo tư tưởng. Ba cậu nhóc hoàn toàn bị dọa sợ, cuối cùng đỏ hoe mắt, cảm kích rưng rưng rồi bỏ đi. Hừ, lũ oát con. Dễ như trở bàn tay. Bạn có chút đắc ý, quay đầu nhìn Lâm Tiểu Khê lại nuốt xuống. Trước đó, bạn đã thấy rõ sự tàn nhẫn trong mắt cô bé. Nếu anh không cản, em định làm gì? Họ bắt nạt anh. Lâm Tiểu Khê cúi đầu, nghiến răng nghiến lợi. Bạn hít một hơi thật sâu, nghĩ xem làm thế nào để giáo dục tư tưởng cho cô bé này. Lại phát hiện tay nhỏ của cô bé đang run lên. Bạn đưa tay kéo lên, thấy trong lòng bàn tay có một vết máu. Trời à, em bị thương sao không nói? Giọng bạn có chút nặng. Lâm Tiểu Khê theo bản năng run lên một cái. Xin lỗi, bạn kéo tay cô bé đi về nhà. Cảnh cáo cô bé về hậu quả nghiêm trọng của việc ném gạch vào người khác. Sau này không được làm những việc tương tự nữa. Lâm Tiểu Khê không nói gì, chỉ một mực vâng vâng vâng. Mặc dù đang bị phê bình, nhưng cô bé không hề không vui. Ngược lại còn rất vui. Cô bé liếc trộm bàn tay bạn đang nắm tay mình. Thực ra tay cô bé không đau chút nào. Nhưng cô bé không nói. Cô bé muốn được bạn nắm tay như thế này. Em cười gốc gì vậy? Nghe thấy chưa? Nghe rồi ạ, anh. Buổi tối, em không dùng gạch. Em cũng có thể dùng thứ khác. Về đến nhà, bạn dùng cồn giúp cô bé sát trùng. Bạn mơ hồ nhớ ra điều gì đó. Khi bố em đánh em cũng đánh lại à? Lâm Tiểu Khê im lặng một lúc. Có. Sẽ đau. Tay bạn run lên. Nhớ lại những vết thương trên người cô bé. Nhớ lại lúc nhỏ cô bé bị đánh phải nhập viện. Mẹ sau khi biết chuyện đã đau lòng nói rằng đứa trẻ này phải chịu nhiều khổ cực. Tiểu Khê chịu khổ nhiều rồi. Bạn hít một hơi thật sâu, nghiêm túc nhìn cô bé. Sau này đừng bốc đồng. Phải bảo vệ bản thân trước. Như hôm nay, chẳng qua là bọn nó không đánh lại. Nếu không thì em đánh lại ai? Lâm Tiểu Khê lại bĩu môi. Họ bắt nạt em không sao cả. Em có thể nhịn. Em muốn đi học. Lâm Tiểu Khê đưa tay nắm chặt lấy bạn, trong mắt tràn ngập sự nghiêm túc chưa từng có. Nhưng họ bắt nạt anh thì không được. Anh ơi, em sẽ bảo vệ anh. Nhạc. Mỗi ngày tỉnh dậy, bạn đều bị cô em gái Yên đi trói tay, hành hạ một trận. Nhưng bạn lại không hề phản kháng, thậm chí còn chủ động la lớn. Em gái, anh có thể tự động hoàn toàn. Chỉ vì kiếp trước khi bạn đi xem mắt, đã uống một ly trà mê ngủ. Tỉnh dậy, cô ấy bảo bạn vận động, bạn lời biếng nói không động. Sau đó cô ấy bắt bạn vận động đến mức bắt kiệt sức lực mà chết. Từ sau khi Lâm Tiểu Khê dùng gạch ném người, Hứa Khôn mấy tuần liền không dám đến gần. Nhưng dù sao cũng là trẻ con, dối một thời gian rồi lại tìm bạn chơi. Chỉ là Lâm Tiểu Khê như một con chó nhỏ trung thành, luôn che chắn sau lưng bạn. Hứa Khôn sợ chết khiếp. Bọn họ biết Lâm Tiểu Khê không phải là người dễ trêu chọc như bề ngoài. Cô bé sẽ thực sự dùng gạch ném người. Hôm nay, sau giờ thể dục, bạn mệt mỏi trên bàn và có một giấc mơ rất dài. Bạn mơ thấy lúc nhỏ, Lâm Tiểu Khê bị đánh thương phải nhập viện. Tỉnh lại thì không bao giờ gặp lại nữa. Lần gặp lại là ở buổi xem mắt mười mấy năm sau. Lần đầu tiên nhìn thấy cô ấy, bạn đã bị thu hút. Tóc dài xoăn nhẹ, ngũ quan tinh xảo, khí chất lạnh lùng xà cách, đôi chân dài như mạng sống của bạn. Khoảnh khắc cô ấy nhìn thấy bạn, cô ấy cười ngọt ngào, xin lỗi. Em đến muộn. Em là đối tượng xem mắt của anh. Con nai nhỏ trong lòng bạn đập loạn xạ, thầm reo hò trong lòng, mẹ vạn tuế 1000 lần.
Sau đó, cô ấy lấy cớ không khỏe, nhờ bạn đưa về nhà. Tiện thể, có thể xem con mèo nhà cô ấy mới học chúng đây. Và sau khi bạn uống ly trà mê ngủ đó, bạn thấy cô ấy mặc đồ tai mèo, ngọt ngào kêu với bạn một tiếng miêu. Miêu miêu. Những chuyện sau đó, đầu óc bạn căng ra, không nhớ bạn bị hành hạ suốt 3 ngày 4 đêm. Cuối cùng cô ấy cắt cổ tay, nằm trong lòng bạn. Nghĩ đến cảnh tượng lúc đó chắc chắn đã lên trang nhất báo. Bạn có chút tức giận, sao không mặc cho anh ta một cái quần? Vậy cũng được mà. Nửa tình nửa mê, bạn nhận ra có thứ gì đó được đặt lên bàn. Bạn tỉnh dậy, trừng mắt, em làm gì vậy? Lâm Tiểu Khê bị dọa co rúm người lại, nhưng vẫn đẩy ly chế đậu đỏ đến trước mặt bạn. Em chỉ là mua cái này cho anh. Lưu Kỳ, lớp trường học tập bên cạnh, nhìn bạn không hài lòng. Không dơ cái gì, Tiểu Khê để mua cái này cho cậu đã phải xếp hàng rất lâu. Lấy được rồi còn chạy về đây. Lúc này bạn mới phát hiện mặt Lâm Tiểu Khê đỏ ửng. Ly chè đậu đỏ trong tay là phiên bản giới hạn của căng tin, lại còn rất đắt. Trong lớp quy định một tuần chỉ có 5 tệ tiền tiêu vặt. Nhưng ly chè đậu đỏ này đã 3 tệ. Hôm nay là thứ 5, tiền của cô bé đã hết từ lâu. Vậy mà Lâm Tiểu Khê lại mua cái này cho bạn. Bạn có chút bực bội, nhưng chưa kịp nói gì. Lâm Tiểu Khê đã lạnh lùng liếc Lưu Kỳ một cái. Là tớ làm phiền anh ấy ngủ. Lưu Kỳ tức đến méo miệng, quay đầu đi không nói gì. Lâm Tiểu Khê không hề để ý, chỉ đẩy ly chè đậu đỏ về phía bạn. Vẫn còn lạnh đó. Bạn cảm thấy mình thật không ra gì. Bạn tự mắng mình vài câu rồi thở dài, cắm ống hút vào ly chè rồi đưa đến trước mặt cô bé. Hammer ôm, Lâm Tiểu Khê sững sờ. Nói nhỏ, cái này mua cho anh mà. Cô bé đâu có nỡ mua thứ đắt tiền như vậy. Hôm qua sau giờ thể dục, cô bé lén nghe bạn nói nóng quá, muốn ăn đồ lạnh. Cô bé mới nghĩ rằng chắc bạn sẽ thích cái này. Nhanh lên, lát nữa mọi người thấy đó. Lâm Tiểu Khê nhìn ống hút được đưa tới, lại lén liếc bạn một cái. Mặc dù biểu cảm của bạn hung dữ, nhưng hành động lại rất nhẹ nhàng. Cô bé thực sự có chút không hiểu tại sao bạn lại đối xử tốt với mình, lại có vẻ không thích mình, thậm chí còn có chút sợ mình. Từ nhỏ bị đánh mắng mà lớn, đã gặp đủ loại ánh mắt, từ sớm đã có thể phân biệt được giả dối hay thật lòng. Chẳng hạn như dì Vương, luôn người được mệnh danh là đại thiện nhân ở dưới lầu, đã tặng gì cho cô bé, quan tâm chăm sóc cô bé thế nào, thực tế lại toàn là đồ hết hạn, có mùi. Và ánh mắt nhìn cô bé chỉ có sự ghét bỏ và kinh tởm. Người như vậy có rất nhiều. Chỉ có nhà họ Tô sẽ đau lòng ôm cô bé, sẽ lén lút nhét đồ ăn cho cô bé. Bạn, từ khoảnh khắc cho cô bé đã khác so với trước đây. Mặc dù mặt tỏ vẻ ghét bỏ, nhưng dù gặp chuyện gì cũng sẽ bảo vệ cô bé. Lâm Tiểu Khê chớp chớp mắt, hút một ngụm nhỏ chè đậu đỏ, rất ngon. Cô bé cười rất ngọt, đôi mắt Nai hơi cong lên. Con Nai nhỏ trong lòng bạn có chút không yên, vội vàng đưa ly chè qua. Em uống không? Cho em này. Trên mặt Lâm Tiểu Khê lại thoáng qua một tia buồn bã. Có phải vì em uống rồi nên anh chê bẩn không? Bạn không biểu cảm, rụt tay lại hút một ngụm chè đậu đỏ. Làm em vui rồi nhé. Mắt Lâm Tiểu Khê phấn khích vô cùng. Còn phấn khích hơn cả việc cô bé thông minh hơn cả trời. Có thể đối tốt với mình cả đời thì tốt biết mấy. Mình cũng sẽ đối tốt, rất tốt với anh ấy. Không ai được bắt nạt anh ấy. Cũng không được, muốn rời đi. Trên đường về nhà, bạn đột nhiên cảm thấy có gì đó hơn 2 tháng rồi. Sao không thấy bố của Lâm Tiểu Khê? Bố em đã từng lâu như vậy không về nhà à? Lâm Tiểu Khê run lên, sắc mặt tái nhợt. Em không biết, trước đây ông ấy từng 3 tháng không về nhà. Bạn có chút hối hận. Lẽ ra không nên hỏi thẳng cô bé. Bố cô bé, Lâm Bá Thiên, đối với Lâm Tiểu Khê chính là cơn ác mộng tột cùng của cô bé. Bạn nắm tay cô bé an ủi, không sao. Ông ta về rồi anh sẽ giấu em đi. Lâm Tiểu Khê được nhà bạn nuôi nấng xinh xắn. Bạn không muốn để cô bé về nhà bị hành hạ. Giấu đi. Lâm Tiểu Khê ngây ngốc nhìn bạn. Không phải đã nói sẽ để cô bé về sao? Mọi người trong khu đều sợ Lâm Bá Thiên. Ông ta điên lên thì không gì cả nổi. Cô bé không muốn Lâm Bá Thiên đe dọa, làm hại bạn. Nghĩ đến đây, ánh mắt Lâm Tiểu Khê lạnh đi, mang theo sát khí. Thực ra phải giải quyết vấn đề từ gốc rễ. Nhưng anh vẫn chưa nghĩ ra cách. Dù sao thì cứ trốn trước đã. Em không thể bị thương nữa. Bạn nghĩ chuyện này phải bàn bạc với bố mẹ. Loại người như Lâm Bá Thiên chắc chắn có tiền án tiền sự. Tốt nhất là tống ông ta vào tù. Khi về đến cửa nhà, bạn lại phát hiện có một người phụ nữ ở cửa. Bà ta kích động gọi Lâm Tiểu Khê một tiếng. Bảo bối. Lâm Tiểu Khê không có biểu cảm gì, theo bản năng lùi lại sau lưng bạn. Bạn cũng vô thức đưa tay che chắn trước mặt cô bé. Sắc mặt người phụ nữ tái nhợt, có chút lúng túng. Con nhớ gì không? Dì là mẹ của Tiểu Khê, dì Trần. Ai thèm nhớ bà chứ?
Bạn thầm chửi trong lòng nhưng vẫn gọi một tiếng dì Trần. Trần Tuệ thở phào nhẹ nhõm, nhìn Lâm Tiểu Khê. Tiểu Khê, mẹ có lời muốn nói với con. Bạn lại không nhúc nhích, đừng chắn trước mặt cô bé. Lâm Tiểu Khê nắm chặt tay bạn, có một chút mãn nguyện. Cô bé nhìn người lạ quen thuộc nhất trước mặt nhưng trong mắt chỉ có sự lạnh lùng.